Em xa cười thôi, vì người tôi yêu duy nhất chỉ có em mà thôi. Yêu em lâu rồi. Phần dự thi giao lưu bằng nhạc của mình tới đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Rồi tới phần dự thi ứng xử sao? Xuống mất đi. Xuống mất chứ vậy xuống xếp hàng. Tiền nhảy luôn vậy chưa ứng xử mà. Có những ứng xử được không điểm nha. Là phần hát được chưa được 5 điểm nào, phần hát chưa được 5 điểm. Và phần giao lưu nhảy mất phần ứng xử nhảy mất tiêu rồi 0 điểm. Kêu xuống hết chứ ai kêu nhảy xuống xếp hàng. Yên đó đi, một lát nữa tính sau. Bây giờ SL13 tí nữa thì ứng xử sau. Hát trước đi. Hát xong rồi xuống xếp hàng xếp lại. Xếp lại đi. Xếp hàng lên lại đi. Tem IFB này xếp hàng lên lại đi. Ghi tên dự thi rồi cứ yên tâm. Mình nhớ mặt kỹ lắm. Bắt đầu nha. Alo, xin chào các bạn, nghe rõ không? Nghe rõ không? Mọi người nghe có rõ không? Người ta kêu là okay. Mới đầu vô là hỏi có nghe rõ không khi đã tiện. Xin chào các bạn có nghe rõ không? Lộn mà gà khó tính quá. Xin chào các bạn, mình là Similet Herlin, đại diện cho team Southside Locatep 13 lên đây để tham gia phần giao lưu. Bây giờ mình xin hát. Phần dự thi bài thi của mình là gì của mình là mình xin hát bài rằng em mãi ở bên của Bích Phương. Ngày gặp anh người được quen đã lâu, phải lòng nhau ngay từ giây phút đầu. Bầu trời cao với ngàn muôn ánh sao, vì sao lung linh có phải anh? Khi bên anh nghe thấy tiếng trái tim cất lời, tay nắng ấm áp chiếu sáng dù mưa vẫn rơi. Đêm mà đêm mà đêm anh đêm mơ thấy người mắt cười nói lời yêu, cầm tay em đi, anh đưa em đến nơi.